tình cha ấm áp như vầng thái dương, ngọt ngào như dòng nước trôi đầu nguồn. Suốt đời vì con gian nan, ân tình đậm sâu bao nhiêu. Cha ơi cha già dấu yêu, và còn nhớ mãi những ngày tháng qua. Kỷ niệm năm nào khó phai trong lòng, nhớ hoài tuổi thơ bên cha, gian khổ ngày đêm chăm lo. Mong muốn con được lớn khôn. Còn nhớ những ngày ấy, những đêm trường giá lạnh. Và cha nằm mộng con, sưởi ấm những cây cha khẽ nói, này con yêu ơi, con hãy nhớ, hãy nhớ lời cha sống cho nên người. Và con ơi chớ bao giờ dối gian, nghèo thì cho sạch, rách sao cho thơm. Những lời của cha năm xưa con nguyện ghi sâu trong tim. Cha ơi cha già dấu yêu, cha dấu yêu, công cha như núi Thái Sơn, nghĩa mẹ như nước trong nguồn chảy ra. Con còn nhớ mãi những năm tháng cơ hàm cực khổ cha đã nuôi con khôn lớn. Có những đêm đông lạnh, cha sưởi ấm con trong vòng tay yêu thương. Cha dạy con biết con đường. Giờ đây con đã lớn khôn, tình cha nghĩa mẹ suốt đời con không bao giờ quên. Và con nhớ mãi những ngày tháng qua. Kỷ niệm năm nào khó phai trong lòng, nhớ hoài tuổi thơ bên cha, gian khổ ngày đêm chăm lo. Mong muốn con được lớn khôn. Còn nhớ những ngày ấy, những đêm trường giá lạnh. Và cha nằm mơ cha khẽ nói, này con yêu ơi, con hãy nhớ, hãy nhớ lời cha sống cho nên người. Và con ơi chớ bao giờ dối gian, nghèo thì cho sạch, rách sao cho thương. Những lời của cha năm xưa con nguyện ghi sâu trong tim. Cha ơi cha già dấu yêu, những lời của cha năm xưa con nguyện ghi sâu trong tim. Cha ơi cha già dấu yêu, lời của cha năm xưa con nguyện ghi sâu trong.
cha tôi lìa bỏ cuộc đời. Cha ơi, một ngày mất cha, con bơ vơ biết đi về đâu. Con khúc đầu chỉ thấy đêm đen, con khúc đầu chỉ thấy đêm đen. Cha ơi, cha bỏ con, trọn đời con mất cha thật rồi. Cha ơi, cha bỏ con, để đời con trọn kiếp mồ côi. Cha ơi, cha bỏ con, cuộc đời con mất cha thật rồi. Cha ơi, cha bỏ con, trọn đời con không còn thấy cha. Cha ơi, cha bỏ con. Bỗng một ngày trong căn nhà trống vắng, bỗng một ngày cha tôi lìa căn nhà này. Cha đi vào lòng đất sâu, con ngậm ngùi khóc cha nhìn cha. Con ngậm ngùi nhìn bóng cha đi, đôi dòng lệ tuôn mãi không ngơi. Cha ơi, cha bỏ con, trọn đời con mất cha thật rồi. Cha ơi, cha bỏ con, để đời con trọn kiếp mồ côi. Cha ơi, cha bỏ con, cuộc đời con mất cha thật rồi. Cha ơi, cha bỏ con, trọn đời con không còn thấy cha. Cha dấu mặt người. Cha ơi, giọt lệ ướt mi, con ngồi nhìn lá rơi mùa thu. Con chẳng còn những tiếng ru xưa, nay chỉ còn vành trắng khăn ta. Cha ơi, cha bỏ con, trọn đời con mất cha thật rồi. Cha ơi, cha bỏ con, để đời con trọn kiếp mồ côi. Cha ơi, cha bỏ con, cuộc đời con mất cha thật rồi. Cha ơi, cha bỏ con, trọn đời con không còn thấy cha. Cha bỏ con, trọn đời con không còn thấy cha. Cha ơi, cha bỏ con, trọn đời con mất cha thật rồi. Cha ơi, cha bỏ con.
Con cháu lại.
còn bé chẳng rời cha bao giờ. Rồi khôn lớn cha dìu dắt vào đời. Nhớ mãi mỗi khi cha đưa con đến trường. Người nhủ khuyên hãy siêng năng học hành. Phải xa cách nhưng bánh xe thời gian thật khắc nghiệt, cứ quay đều không có hồi ngưng nghỉ, qua đi mà không bao giờ trở lại. Vì thế khi con tuổi hoa rạng rỡ, cha tuổi già trên tay, con qua thời dạy dỗ, cha đã thành mây bay. Con khôn lớn trưởng thành, cha già yếu bệnh tật, rồi một ngày cha vĩnh viễn ra đi, con bắt đầu sống kiếp mồ côi thật xót xa vô vàn. Đức giang tây phương tam chú lòng
thánh cha chăm nhị thần đến a cha thần thân giải a quỳ ngũ mộng giả
La đa Phật tiền thân pháp nhân kinh hồn siêu có tịnh nghiệp quốc ta bà sen vàng chúng không trổ qua pháp thân hiện di đà thọ kim. Nam mô cúng dường Bồ Tát, Nam mô cúng dường Bồ Tát, Nam mô cúng dường Bồ Tát. Nhân tâm đành lễ Nam mô Tạng hư không biên Phật giới quá hiện vị lai thập phương chư Phật tổ. Nhân tâm đành lễ Nam mô Ta Bà giáo chủ điều ngự bổn sư Thích Ca Mâu Ni Phật, tương lai hạ tâm chi lạc tôn Phật đại chí văn hộ sư loại Bồ Tát. Đại hạnh Bổ Hiền Bồ Tát, Hộ Pháp Chư Tôn Bồ Tát, Linh Sơn Hội Đường Phật Bồ Tát. Khi tâm đành lễ Nam Mô Lần Ban Giáo Chủ Tiếp Dẫn Đạo Sư A Di Đà Phật, Đại Bi Quán Thế Âm Bồ Tát, Đại Thế Chí Bồ Tát, Đại Nguyện Địa Tạng Vương Bồ Tát, Thiên Pháp Giới Tăng Thanh Bình Tạng Chúng Bồ nhiều hơn cả nhãn trời. Ma tăng tỳ kiết nhân rồi Phật A Di Đà này qua lời phân công đức vô lượng vô biên không thể tính điên. Nếu có người nào sanh về cực la cũng được như thế, vì cùng làm bạn với chư Bồ Tát này xa. Khi vắng lặng yên vào thiền định, bây giờ chư Phật cùng hàng thanh chúng phong quang tiếp độ thì được quán sanh về cõi cực lạc này xa. Lời Phật khi ta đang nói công đức của Phật Di Đà thì ở phương đồng có á thúc bệ Phật Tu Di Tứ Phật Đại Tu Di Phật Tu Di Quang Phần. Phật như thế nhiều như số các tâm hàng đều dùng tương lưới rộng dài tình cả tam thí đại thiên thế giới nói lời chân thật khuyên bảo chúng sanh, lời chân thật khuyên bảo chúng sanh. Nhân sinh tình này công đức không thể nghĩ bàn mà được chư Phật hậu niệm. Thế giới phương trình có phạm ông Phật tú vương Phật hương thương Phật hưởng quang Phật đại diện kiên Phật như thế. Đại cầm cá tam thiên đại thiên thế giới nói lời kêu Phật ngài im đó chi thì được chứ Phật hồ niệm. Mười phương Phật tăng đáng công đức của kinh Di Đà theo đó tu hành thì được thắng nhiên tiên đến vô thượng chánh tăng chánh Nam mô A Di Đà Phật. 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 Bye.
Giờ này trên thiên thượng muôn ngàn chư Phật ngữ đại sen rực rỡ dưới nhân gian tan chủ chưa có kính quỳ. Một lòng nhất tâm tụng kinh chú nguyện cầu siêu trở tán phục vì hương linh quá vạn trần văn ba thọ tam quy giới pháp danh Như Lạc. Thọ bệnh năm chung ngày 24 tháng 2 năm nhâm dần hưởng thọ trần thế 82 tuổi. Nguyện hướng linh trưởng thừa tam báo lực lai đáo Phật tiền thánh pháp văn kinh tốc thoát lưu đồ siêu sanh cõi tình giết thành thượng đạt vạn tội băng tiêu. Nguyện hướng linh đắc độ cao siêu kỳ đẳng đẳng tam môn hiếu quý đẳng hàm an lợi lạc âm siêu dương thành pháp với chúng sanh tề thành Phật đạo. Nam mô A Di Đà Phật. Tề quý Phật xin nguyện chúng sanh thâu rộng kính tàng trí huệ như biển từ quý tăng xin nguyện chúng sanh đồng lý đại bi hướng linh lễ Phật tam bái. Thank you.
nhà ba la yên đây đăng ba la nhà bồ đề đăng đó ba nhà ba đăng đó ba nhà ma ca lô ni ca nhà ca bằng ra bằng giê đô đăng ca đăng đó nam mô bằng đi ca đề ma bằng ra ya đi đa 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 đi đi đăng bằng ca ya ya đi ta ra ta ra tăng đi tăng đi ta đô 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 bồ đề nhà bồ đề nhà bồ đề nhà bồ đề nhà hồi
ngưỡng đạo Phật kỳ âm dị giả vi siêu sanh nguyện nhân gian nhi lời lạc hạ kỳ phước quả cập siêu độ chư hương linh kim ma tất chuẩn lan nhi tình dân tu thoát dị thiên dưỡng tục mạng phong ma sanh thọ trì vi giới vi thử hiệp điệp cung nghệ nhãn tăng điệp phong liên đăng thượng chiêu thiên tung hạ minh trạch quốc tác cửu thiền ký huệ tử ba lục đạo chi ôn trùng ngưỡng thượng quay phong thủy phong điểm nhi lạng tình sự liên gì kỳ siêu khổ hải chi vô hùng nguyện sơ đàn tiên chi phước quả tu chi điệp giả sở hữu điệp hạ thủy phụ ách chân quân thâu chấp tê thử nhâm dần đêm nhị hòa phước sanh nhân thời thị điệp đăng đàn xa môn thank you.
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
tất cả dưới những thứ tài thân chi họ chế diệp bia Thank you.
Thank you.
tỳ hạ cộng ba thuốc vấn đề
cô dì tế môi tử tôn tầng quyền á thân liền thức đắng hồn bỏ cầm con về ngộ âm ba tâm tàn thế hoàng gia cổ thù chấp đôi chiến ma sĩ trận vong đồng bào tử nạn lỗ đồ tán mạng thuy nạn phiếu trầm tử nạn giao thông một bề tiền hộ địa chủ quá vạn công đức ký tử các tộc các chị ca phái
sinh thái. Người ơi đừng quên, công cha như núi Thái Sơn, nghĩa mẹ như nước trong nguồn chảy ra. Người ơi làm người ở trên đời, nhớ công người sinh dưỡng, đó mới là hiền nhân. Vì đâu anh nên người tài ba, hãy nhớ công sinh thành. Vì ai mà có ta uống nước nhớ nguồn. Người ơi đừng quên, công cha như núi Thái Sơn, nghĩa mẹ như nước trong nguồn chảy. Thank you.
trở về Tây Phương. Đứng giữa nơi đây, ta có lời chào ngài đại giác, trước con lên về Tây Phương Lạc Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Bạch Thế Tôn có đôi lời chỉ dạy. Yeah.
tử đêm thân cúi đầu đỉnh này trong trần gian ai hà thiên sức lạc cổ ấy giảng trụ bát đầu bổn tỏa một đường đấu như ngã tiếp dòng về lạc phật vô phật công thịnh bạch thế tôn đi trước chúng đệ tử xin nói góp theo sau năm Bye.
từ xưa còn đó vậy mà ai rồi nỡ quên đi lời hứa với ai để người mang thắng gấm gãy ôm trọn trong tim một nỗi niềm thương nhớ biết gửi về đâu biết tỏ cùng ai cho rơi bớt nỗi thương sâu. Linh mà ơi hãy xem điều ngày xưa rất mong qua rồi xin nhạc tất cả nốt tan thành cho vui rồi hát bài tình biển thu lá thu rơi tại trời xuôi gió dữ tình kia thì bơi con tàu lá lại đến tình kia
con cứ ngỡ rằng núi Thái Sơn không bao giờ ngã xuống. Con cứ ngỡ rằng bàn tay cha mãi mãi bên con. Nhưng hôm nay bóng dáng cha đã khuất xa rồi, núi Thái Sơn ngã bóng cuối trời. Con ở lại với nỗi đơn côi, gọi thầm tên cha, cha ơi, cha ơi. Con cứ ngỡ rằng núi đá kia muôn đời đứng vững. Con cứ ngỡ rằng rồi mai đây được báo hiếu công ơn. Nhưng hôm nay tâm thân cha về với cát bụi, núi Thái Sơn chìm giữa biên đời, có dòng lệ thấm xuống đại dương. Nhưng hôm nay tâm thân cha về với cát bụi, núi Thái Sơn tìm đến cội nguồn, có dòng lệ thấm xuống hồn con. Cha nhiều lắm, con là sóng chảy xiết xeo ca. Cha là núi đứng lại và nhớ, dõi theo con với cả cuối tình nồng. Như dòng lệ thấm xuống đại dương. Cha ơi, con khóc cha. Cha ơi, con nhớ cha, nhớ cha nhiều lắm. Cha ơi, cha ơi. Con cứ ngỡ rằng núi Thái Sơn không bao giờ ngã xuống. Con cứ ngỡ rằng bàn tay cha mãi mãi bên con. Nhưng hôm nay bóng dáng cha đã khuất xa rồi, núi Thái Sơn ngả bóng cuối trời. Con ở lại với nỗi đơn côi, gọi thầm tên cha, cha ơi, cha ơi. Con cứ ngỡ rằng núi đá kia muôn đời đứng vững. Con cứ ngỡ rằng rồi mai đây được báo hiếu công ơn. Nhưng hôm nay tâm thân cha về với cát bụi, núi Thái Sơn chìm giữa biên đời, có dòng lệ thấm xuống đại dương. Nhưng hôm nay tâm thân cha về với cát bụi, núi Thái Sơn tìm đến cội nguồn, có dòng lệ thấm xuống hồn con. Nhưng hôm nay tâm thân cha về với cát bụi, núi Thái Sơn tìm đến cội nguồn, có dòng lệ thấm xuống hồn con ốm đau
mẹ thương con thức trắng đêm thâu. Nay con về đây bao năm ngược xuôi, con ba thăm lại mẹ cha, đêm ngày mong chờ tin con. Con mừng con lạy mẹ cha, ơn cha nghĩa mẹ con đền được là bao. Bây giờ con đã về đây, nhưng mẹ cha nơi chinh suối chân mây, ơn sâu nghĩa nặng là đây, con luôn ghi nhớ trong lòng. Đàn con chưa hiểu gì đâu, ơn cha nghĩa mẹ khắc sâu trong đời. Ngày 24 tháng 2 năm nhâm dần,
hỡi thọ trần thế người này tôi những gì linh báo lập xuân trường bí mật ngon tự nhận tin hồi lái lanh mắt hồi kính mắt dân kinh chiêu sanh tịnh độ Thank you.
tăng biết tình chân ngôn bài nhân tiên nghị chứng căn bồ đắc chân tình đầu đà ni nam mô a di đà phật giả đà di đà ba di đà bà tỳ
gió như nắng lầu. Gia số 117 vô gia số 11 tu thế bốn cân cầu chú chờ tán di quay an tán một vị. Hương linh trần gian ba pháp dân như là sanh âm thân đại diện thọ 82 tuổi lâm chúng ngày. 24 tháng 2 nhâm dần mạng thời di chung nguyện hương linh trần gian ba pháp dân như là vì chế linh sàng thân pháp văn kinh siêu sanh tình độ tây phương tiếp mơ để giống mồm nam mô ê đà phật giống thân kinh văn bồ tát giống thân kinh văn bồ tát giống thân tát ma tăng linh trần văn ba pháp danh như là quy chế linh sàng tăng chủ lệ Chị thiện hoa tơ toàn thiên thiện dân ma đa đi nam mô ra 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 nam mô a di đà ba lu mi ni tâm ma ra ra bồ đề tâm ma ba ya ma tâm ma ba ya ma ra lo mi ca ra bê tâm ma ra lo du ma ra đề ta ba tâm ma ra ma ba ya văn tâm ma ra đề ta vợ hiền con thao nguyễn thị tháo trần văn phi trần ngọc quý trần thị mai phùng thị tím trần cẩm hường trần cẩm châu trần cẩm tiết trương hồng lý bùi minh quang nguyễn tân phi trần phi long trần phi phước trần phi khánh trần cẩm thái bình trần ngọc kim an Chương Hồng Cẩm, Chương Hồng Lam, Chương Hồng Mỹ, Bùi Nhật Phát, Bùi Thị Mỹ Nữ, Phạm Ngọc Nhân, Phạm Ngọc Châu Hải Mỹ, Phạm Ngọc Phúc, Bùi Ô Lợi, Trần Giả Phúc, Trần Khải Minh, Trần Khả Nhi, Bùi Tị Na, Bùi Tị Ni, Châu Thị Hồng Thanh, Trần Thị Thu, Phường hiện ở số nhà 117 Võ Di Ninh, quận Bình Thạnh, phường 12, thành phố Hồ Chí Minh. Cầu đạo thượng tọa ân sư Thích Chung Bổn chủ trì chùa Pháp Thạnh cung thánh chư tôn đức hòa thượng viên chú chùa Sùng Hưng thượng tọa viện chú chùa Sùng Lâm thượng tọa viện chủ tổ đình Sùng Đức thượng tọa phó chủ trì tổ đình Phụng Sơn thượng tọa chủ trì chùa Đại Bi hiệp chư tôn đức chủ trì các tự viện Quang Lâm Mai Sa thành tâm thiết lễ cầu siêu di quang chờ tán phúng tụng đại thừa pháp bảo tôn kinh vừa rồi bao nhiêu công đức bấy nhiêu hương hoa hương nguyện cầu siêu báo nghĩa báo nghĩa báo ân hương linh có hiền hảo trần văn ba pháp danh như là sanh âm tân tỳ ứng thọ trần thê 82 tuổi lâm chung ngày 14 tháng 2 nhâm dần mạng thời nhi chung Phụ nguyện nhất thành thượng đà vạn tội văn tiêu, vạn tội văn tiêu, nguyện hương hồn trần văn ba pháp danh như lạc đời đời chầu Phật kiếp kiếp kia kinh siêu sanh tịnh độ.
Học tội cầu an toàn thể vợ hiền, con thảo xưng đa khi khánh hạ bảo bình an thu tống tam tay đông nghinh bá phúc âm siêu dương thành hải yến hà thanh. Pháp giới chúng sanh đồng thành Phật ca đạo Nam Mô A Di Đà Phật. Âm công nhập giả bái quan A Di Đà Phật. Thank you.
Xuân luôn mãi nở hoa. Lời cha cho con, ôi chan chứa những ân tình sâu xa. Dù cho thân con gom hết lá xanh trên rừng, đông hết lúa thơm trên đồng, cũng chẳng thể đền đáp tình cha. Cha trao con, xin nguyện luôn ghi khắc từng giây tình thương nơi cha, như bóng mát phủ che đời con đây. Tình cha cho con cao vút thái sơn muôn trùng, lai láng vi như biển đông, biết đến bao giờ mới hiểu tình cha. Cha ơi, con vẫn nhớ những ngày thơ bé, bàn tay cha bao bọc chở che, ấm áp lời khuyên những thứ tha vỗ về. Mai đây dù đường dài sóng gió xa cời, cha vẫn là đuốc sáng hồn con, và là niềm tin dẫn con đi vào đời. Tình cha cho con như mùa xuân luôn mãi nở hoa. Lời cha cho con, ôi chan chứa những ân tình sâu xa. Dù cho thân con gom hết lá xanh trên rừng, đông hết lúa thơm trên đồng, cũng chẳng thể đền đáp tình cha. Lời cha trao con, xin nguyện luôn ghi khắc từng giây tình thương nơi cha, như bóng mát phủ che đời con đây. Tình cha cho con cao vút thái sơn trùng, lai láng vi như biển đông, biết đến bao giờ mới hiểu tình cha. Cha ơi, con vẫn nhớ những ngày thơ bé, bàn tay cha bao bọc chở che, ấm áp lời khuyên những thứ tha vỗ về. Mai đây dù đường dài sóng gió xa cời, cha vẫn là đuốc sáng hồn con, và là niềm tin dẫn con đi vào đời. Tình cha cho con như mùa xuân luôn mãi nở hoa. Lời cha cho con, ôi chan chứa những ân tình sâu xa. Dù cho thân con gom hết lá xanh trên rừng, đông hết lúa thơm trên đồng,
cũng chẳng hề đền đáp tình cha. Lời cha trao con xin nguyện luôn ghi khắc từng giây tình thương nơi cha, như bóng mát phủ che đời con đây. Tình cha cho con cao vút thái sơn muôn trùng, lai láng vi như biển đông, biết đến bao giờ mới hiểu tình cha. Cha ơi, con vẫn nhớ những ngày vui vẻ, bàn tay cha bao bọc chở che, ấm áp lời khuyên những thứ tha vỗ về. Mai đây dù đường dài sóng gió xa khơi, cha vẫn là đuốc sáng hồn con và là niềm tin dẫn con đi vào đời. Tình cha cho con như mùa xuân luôn mãi nở hoa. Lời cha cho con ôi chan chứa những ân tình sâu xa. Dù cho thân con gom hết lá xanh trên rừng, đông hết lúa thơm trên đồng, cũng chẳng thể đền đáp tình cha. Lời cha trao con xin nguyện luôn ghi khắc từng giây tình thương nơi cha, như bóng mát phủ che đời con đây. Tình cha cho con cao vút thái sơn muôn trùng, lai láng vi như biển đông, biết đến bao giờ mới hiểu tình cha. Cha ơi, con vẫn nhớ những ngày thơ bé, bàn tay cha bao bọc chở che, ấm áp lời khuyên những thứ tha vỗ về. Mai đây dù đường dài sóng gió xa khơi, cha vẫn là đuốc sáng hồn con và là niềm tin dẫn con đi vào đời. Tình cha cho con như mùa xuân luôn mãi nở hoa. Lời cha cho con ôi chan chứa những ân tình sâu xa. Dù cho thân con gom hết lá xanh trên rừng, đông hết lúa thơm trên đồng, cũng chẳng thể đền đáp tình cha. Cha trao con xin nguyện luôn ghi khắc từng giây tình thương nơi cha, như bóng mát phủ che đời con đây. Tình cha cho con cao vút thái sơn muôn trùng, lai láng vi như biển đông, biết đến bao giờ mới hiểu. Thank you.
tạng quốc dịch như lần thân ông tâm lời ứng độ tâm ưu e tổ lâm chung ngày ai vừa lâu ra ai năm nhân vật mạng sời ghi chung nguyện thương linh trầm gian ba pháp dân như là đời đời dầu quả thiếu kiếm nghe trong siêu tâm tình độ trọng gian biết đáng dở hiện phong hậu thực ra như các hậu mặt trời soi một kiếp dòng chơi hạt bụi nào hóa kiếp thân tôi để một mai tôi về làm cát bụi ôi cát bụi mệt nhoài tiếng động nào gõ nhịp khôn nguôi bao nhiêu năm làm kiếp con người chợt một chiều tóc trắng như vôi lá úa trên cao rung đầy cho trăm năm vào chết một ngày mặt trời nào soi sáng tim tôi để tình yêu say mòn thành đá cuội xin úp mặt bụi ngùi từng ngày qua mỏi ngóng tin vui cùng rừng nào lá xác sơ cây từ vực sâu nghe lời mời đã dậy ôi cát bụi phần này vết mực nào xóa bỏ không hay